Nếu mà nó bẩn thì nó ra hết mấy cái bồn bột cực kỳ là ghê luôn. Còn mọi người để ý khi mà em thái lòng không, sạch sẽ cực kỳ luôn á, nó đâu có ra mấy cái bồn bột đâu. Đây là cách làm lòng của em. Trước khi mà em mua lòng về, lúc nào em cắt bỏ hết cái phần trắng trắng đi, sau đó thì em dồn nước vào, em tuốt hết cái phần ruột bên trong đi á, rồi cho hành với chanh vào để khử cái mùi. Để thêm một ít muối hột vào bóp bóp cho nó sạch nữa. Nặn thêm một ít chanh vào, làm kiểu vậy đảm bảo cái lòng của mình cực sạch luôn mà nó không bị nhớt. Mọi người đừng có đánh giá qua mấy cái video của em, tại vì thời gian nó có hạn nên em không thể nào mà quay được nhiều từ A đến Z cho mọi người xem. Thật ra thì em cũng là một người rất chi là kỹ luôn á, vì em thấy nhiều người làm lòng khi mà xào cắt ra hoặc là luộc xong mà cắt ra nó ra mấy cái bồn bột, em ăn không được luôn á. Nên ai mà chưa biết làm lòng thì cứ làm theo em, cực kỳ là đảm bảo luôn nhá.